Chào tất cả các bạn, tôi là Tâm đến từ website 2Market.vn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về một dòng máy hàng tích của Hàn Quốc các bạn ha. Cái dòng máy hàng tích này thì tôi sẽ đưa cái thùng lên cho các bạn xem. Nó hơi nặng. Đây là máy hàng tích AC tích 300DL. Cường độ dòng điện của nó maximum là 300 hàng tích nha các bạn. Số âm volt của nó là từ 180V tới 240V, các bạn vẫn xài được. Trọng lượng của nó là 17 kg. Rồi chúng ta sẽ nhìn bên trong, chúng ta sẽ hướng dẫn cho các bạn máy có gì. Đây, trước tiên là các bạn sẽ nhìn thấy được cái catalog máy. Đó. Các bạn cố gắng đọc catalog máy để chúng ta sử dụng máy được an toàn hơn và giúp các bạn sử dụng máy được hiệu quả hơn. Có đôi khi có một số các bạn biết máy nhưng mà các bạn không đọc, các bạn dùng theo thói quen thì cái hiệu quả của máy nó sẽ không tốt bằng chúng ta sẽ đọc thông số. Tại vì mỗi máy nó sẽ có một cái thông số khác nhau, nó giúp chúng ta làm rất là nhiều thứ ở trong này, nhưng mà chúng ta cứ sẽ sử dụng theo thói quen á thì nó là các bạn làm nó không hiệu quả. Cái máy các bạn bỏ ra một cái giá trị tiền rất là cao mà các bạn mua một cái máy và các bạn làm không hiệu quả, chúng tôi nghĩ rằng điều đó là không hay đối với các bạn. Thì cái máy này nó sẽ sử dụng nè, tôi sẽ đọc cho các bạn nghe, các bạn có thể tham quan. Máy này thì nó có hàng que là 220A, còn hàng tích là 300A nha các bạn. Rồi, đây là có một số thông số kỹ thuật về hướng dẫn về hệ thống các bạn chỉnh nút nha các bạn. Rồi, cái này là có một số bạn không quan tâm nè, nhưng mà cái này rất là quan trọng. Các bạn nè, các bạn nhìn thấy nè, nếu các bạn tích đó, từ 0.8 tới 1 thì các bạn sẽ sử dụng chỉ có 20 tới 60A thôi nha các bạn. Đó, những cái điểm này là điểm lưu ý các bạn. Và trong khi đó các bạn sử dụng hàng que thì các bạn chỉ sử dụng là chỉ 1 tới 1.6 ly thôi nha các bạn. Rồi 1 tới 2 thì các bạn sẽ tương đương với lại chỉ 40 tới 100A thôi. Và tích là 2 tới 3 thì các bạn chỉ cần 60 tới 120A thôi các bạn nha. Đó. Và về cái số lít của khí ga thì các bạn chỉ sử dụng là 4 lít trên 1 phút thôi các bạn. Đó. Các bạn nhìn thấy ha. Đó, các bạn nhìn thấy cái này thì các bạn mua thì các bạn sẽ nhìn thấy rất là rõ. Tôi sẽ đọc cho các bạn một số cái thôi. Que 3 ly 2 thì các bạn sẽ sử dụng là 160 tới 240, tùy tay nghề của các bạn. Nếu các bạn càng là tay nghề cao thì các bạn có thể là đi cường độ dòng điện thấp để chúng ta tiết kiệm điện nha các bạn. Rồi tiếp tục là bên cái máy thì nó có một cái tem sản xuất của nó là ASEAN tích 300DL. Input các bạn ha, đầu vào, đèn đầu vào, rồi công suất của nó là 8 kW, xin lỗi các bạn. Dòng điện ra của nó là 78V. Đây các bạn có thể nhìn thấy, đây là hàng tích thì nó từ 5A tới 300A, hàng que thì nó từ 20 tới 220A nha các bạn. Đây là chúng ta đang sử dụng là cái này là hiệu suất của nó ha, hiệu suất là 60% ha. Cái này sử dụng khí này khí argon nha các bạn. Rồi bên trên thì nó có một hệ thống nút, thì hồi nãy trong catalog nó cũng đã có rồi, thì chúng tôi sẽ giới thiệu thêm cho các bạn thôi. Đây là nút que thì tích 3 chế độ nha, nó có 3 chế độ tích. Là đây là cái nút núm để điều chỉnh cường độ dòng điện. Cái này là điều chỉnh thời gian, slot time ha. Cái này điều chỉnh thời gian ga nha các bạn, số lượng ga sẽ ra. Và đây là plus, cái này là cái điều chỉnh xung nha các bạn ha. Rồi cái này xung cao, xung thấp, xung chậm thì các bạn làm thì các bạn hiểu. Đây là nút nguồn nha các bạn, bật tắt ha. Rồi dưới đây là có một kẹp tích, một socket và một ống khí ra và một kẹp mát nha các bạn ha. Rồi cái này sử dụng nguồn điện 220V nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khui và chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn lắp ráp luôn. Đây là các bạn nhìn thấy là phụ tùng của Hàn Quốc luôn nha các bạn. Đó, cái này phụ tùng này là 7m nha, made in Korea các bạn ha. Các bạn là tới với chúng tôi thì các bạn sẽ cảm nhận được, các bạn sau này các bạn sẽ mua hàng thật chính hãng với giá rẻ nhất nha các bạn cứ yên tâm. Đó. Thì cái máy hàng tích thì nó có bao gồm, tôi sẽ cất cái máy đi.
Rồi, bộ hàng tích sẽ bao gồm là các bạn, đây là bộ súng hàng tích nha các bạn ha, bộ súng hàng tích của Hàn Quốc. Thì đây trên này nó có gồm có nè, sứ phân khí, ống phân khí, kẹp kim, đây là cái tọt nha các bạn, đây là cái tọt tích, đây là công tắc nha các bạn ha. Rồi thì chúng ta kết nối với máy bằng một socket nè, một ống dẫn khí và ra nè, và một cái dây hàng nha các bạn ha. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ có một cái đồng hồ ạc gông của Hàn Quốc, đồng hồ ạc gông của Hàn Quốc nha các bạn. Mình sẽ nhìn thấy ha. Rồi đồng hồ ạc gông. Rồi tiếp tục là các bạn, đây là cái chui khí vào, chúng ta sẽ vặn sau các bạn ha, vặn sau lưng á nha các bạn. Rồi đây là có một cái bộ sơ cua cho các bạn, gồm có là 2 kim, đây là sẵn đây mình sẽ phân tích cho các bạn luôn để các bạn biết được cái gì là cái gì ha. Các bạn có thể là các bạn không làm kỹ thuật nhưng mà các bạn vẫn mua hàng được, tôi sẽ hỗ trợ các bạn mua hàng. Đây là cái tọt tích nè các bạn, tọt này nó có tọt ngắn tọt dài. Nếu mà tọt dài thì kim chúng ta dài, chúng ta sử dụng tọt dài. Khi mà điền cực của chúng ta mà nó ngắn lại thì chúng ta sử dụng tọt ngắn các bạn. Đây là sứ các bạn ha. Đây là ống phân khí, ống đồng phân khí nha các bạn. Cái này á, thì nó ở trên thị trường rất là nhiều loại, có thể là Trung Quốc và có thể Hàn Quốc, nhưng mà tôi nghĩ các bạn nên mua đồ Hàn Quốc các bạn xài. Đồ Trung Quốc các bạn xài một thời gian khoảng 2-3 ngày sau á, nó nóng, nhiệt độ của Trung Quốc nó chịu nổi chảy luôn đó các bạn. Đây là kẹp kim, kẹp cái kim này các bạn ha. Khi mà chúng ta vặn lại thì nó sẽ kẹp cái kim lại cho các bạn nha. Rồi đó, hai cái kẹp kim, hai cái sứ hai cái ống phân khí và hai cái sứ nha các bạn, và hai cái kim. Rồi tiếp tục là chúng ta là đây là một bộ dây kẹp mát nha các bạn, bộ dây kẹp mát của Hàn Quốc luôn ha các bạn ha. Và đây là cái để chúng ta nối từ cái bình khí ạc gông vào nha các bạn ha. Thì cái bộ dây này cũng chỉ sơ cua thêm cho các bạn thôi. Rồi tôi là Tâm đến từ website Ham Market, tôi vừa mới giới thiệu xong cho các bạn về dòng máy ASEAN Tích 300DL. Máy này xuất xứ Hàn Quốc 100%. Các bạn mua thì chúng tôi sẽ cấp CO CP cho các bạn luôn nhé. Rồi xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.